Một trong những ý tưởng mạnh mẽ nhất trong học sâu là đôi khi bạn có thể lấy kiến thức mà mạng neuron đã học được từ một tác vụ và áp dụng kiến thức đó cho một tác vụ riêng biệt. Ví dụ, có thể bạn có thể cho một mạng neuron học cách nhận dạng các vật thể như mèo, rồi sử dụng kiến thức đó hoặc sử dụng một phần kiến thức đó để giúp bạn đọc ảnh chụp X-quang tốt hơn. Điều này được gọi là học chuyển giao. Hãy cùng xem xét. Giả sử bạn đã huấn luyện một mạng neuron về nhận dạng hình ảnh. Vì vậy, đầu tiên bạn lấy một mạng neuron và huấn luyện nó trên các cặp X-Y, trong đó X là một hình ảnh và Y là một vật thể nào đó trong hình ảnh, là một con mèo hoặc một con chó hoặc một con chim hoặc một thứ gì khác. Nếu bạn muốn lấy mạng neuron này và điều chỉnh, hoặc chúng ta nói là chuyển giao những gì đã học được sang một tác vụ khác như chẩn đoán X-quang, có nghĩa là thực sự đọc ảnh chụp X-quang, những gì bạn có thể làm là lấy lớp đầu ra mất mát này của mạng neuron và chỉ cần xóa nó và xóa cả trọng số đưa vào lớp đầu ra mất mát đó và tạo một tập hợp trọng số mới được khởi tạo ngẫu nhiên chỉ cho lớp mất mát và cho đầu ra đó bây giờ là chẩn đoán X-quang. Vì vậy, để cụ thể, trong giai đoạn huấn luyện đầu tiên, khi bạn đang huấn luyện về nhiệm vụ nhận dạng hình ảnh, bạn huấn luyện tất cả các tham số thông thường cho mạng neuron, tất cả các trọng số, tất cả các lớp, và bạn có một cái gì đó bây giờ học để đưa ra dự đoán nhận dạng hình ảnh. Sau khi huấn luyện mạng neuron đó, những gì bạn làm bây giờ để thực hiện học chuyển giao là hoán đổi một tập dữ liệu mới, XY, trong đó bây giờ đây là những hình ảnh X-quang. Và tại sao là những chẩn đoán bạn muốn dự đoán? Và những gì bạn làm là khởi tạo các trọng số của lớp cuối cùng. Hãy gọi đó là WL và BL một cách ngẫu nhiên. Và bây giờ huấn luyện lại mạng neuron trên tập dữ liệu mới này, trên tập dữ liệu X-quang mới. Bạn có một vài lựa chọn về cách bạn huấn luyện lại mạng neuron với dữ liệu X-quang. Bạn có thể, nếu bạn có một tập dữ liệu X-quang nhỏ, bạn có thể chỉ muốn huấn luyện lại các trọng số của lớp cuối cùng, chỉ WLPL, và giữ các tham số còn lại cố định. Nếu bạn có đủ dữ liệu, bạn cũng có thể huấn luyện lại tất cả các lớp của phần còn lại của mạng neuron. Và nguyên tắc chung là có thể nếu bạn có một tập dữ liệu nhỏ, thì chỉ cần huấn luyện lại một lớp cuối cùng, lớp đầu ra, hoặc có thể là một hoặc hai lớp cuối cùng. Nhưng nếu bạn có nhiều dữ liệu, thì bạn có thể huấn luyện lại tất cả các tham số trong mạng. Và nếu bạn huấn luyện lại tất cả các tham số trong mạng của mình, thì giai đoạn huấn luyện ban đầu này về nhận dạng hình ảnh đôi khi được gọi là huấn luyện trước, bởi vì bạn đang sử dụng dữ liệu nhận dạng hình ảnh để khởi tạo trước hoặc thực sự huấn luyện trước các trọng số của mạng neuron. Và sau đó nếu bạn đang cập nhật tất cả các trọng số sau đó, thì việc huấn luyện trên dữ liệu X-quang đôi khi được gọi là tinh chỉnh. Vì vậy, nếu bạn nghe thấy các từ huấn luyện trước và tinh chỉnh trong bối cảnh học sâu, đây là ý nghĩa của chúng khi chúng đề cập đến việc huấn luyện trước và tinh chỉnh trọng số trong một tác vụ học chuyển giao. Và những gì bạn đã làm trong ví dụ này là bạn đã lấy kiến thức học được từ nhận dạng hình ảnh và áp dụng nó hoặc chuyển nó sang chẩn đoán X-quang. Và lý do điều này có thể hữu ích là rất nhiều các tính năng cấp thấp như phát hiện cạnh, phát hiện đường cong, phát hiện các bộ phận của vật thể. Học được điều đó từ một tập dữ liệu nhận dạng hình ảnh rất lớn có thể giúp thuật toán học tập của bạn hoạt động tốt hơn trong chẩn đoán X-quang. Nó chỉ học được rất nhiều về cấu trúc và bản chất của hình ảnh trông như thế nào, và một số kiến thức đó sẽ hữu ích. Vì vậy, khi học cách nhận dạng hình ảnh, nó có thể đã học đủ về việc các bộ phận khác nhau của hình ảnh trông như thế nào, kiến thức về đường thẳng, chấm, đường cong, v.v. có thể là các bộ phận nhỏ của vật thể. Kiến thức đó có thể giúp mạng chẩn đoán X-quang của bạn học nhanh hơn một chút hoặc học với ít dữ liệu hơn. Đây là một ví dụ khác. Giả sử bạn đã huấn luyện một hệ thống nhận dạng giọng nói. Vì vậy, bây giờ X là đầu vào của âm thanh hoặc đoạn âm thanh và Y là một số bản ghi. Vì vậy, bạn đã được đào tạo trong hệ thống nhận dạng giọng nói để xuất ra bản ghi của bạn. Và giả sử bạn bây giờ muốn xây dựng một hệ thống phát hiện từ đánh thức hoặc từ kích hoạt. Vì vậy, hãy nhớ rằng từ đánh thức và từ kích hoạt là những từ chúng ta nói để đánh thức các thiết bị điều khiển giọng nói trong nhà của chúng ta.
Chẳng hạn như nói Alexa để đánh thức Amazon Echo, hoặc Orca Google để đánh thức thiết bị Google, hoặc Hey Siri để đánh thức thiết bị Apple, hoặc nói Ni Hao Baidu để đánh thức thiết bị Baidu. Vì vậy, để làm điều này, bạn có thể lấy ra lớp cuối cùng của mạng Neuron một lần nữa và tạo một nút đầu ra mới. Nhưng đôi khi, một điều khác bạn có thể làm là thực sự tạo không chỉ một đầu ra mới duy nhất, mà thực sự tạo ra một số lớp mới cho mạng Neuron của bạn để cố gắng dự đoán nhãn y cho vấn đề phát hiện từ đánh thức của bạn. Và một lần nữa, tùy thuộc vào lượng dữ liệu bạn có thể chỉ huấn luyện lại các lớp mới của mạng, hoặc bạn có thể huấn luyện lại nhiều lớp hơn của mạng Neuron này. Vậy, khi nào thì học chuyển giao có ý nghĩa? Học chuyển giao có ý nghĩa khi bạn có nhiều dữ liệu cho vấn đề bạn đang chuyển giao và thường có ít dữ liệu hơn cho vấn đề bạn đang chuyển đến. Ví dụ, giả sử bạn có 1 triệu ví dụ cho tác vụ nhận dạng hình ảnh. Vì vậy, đó là rất nhiều dữ liệu để học rất nhiều tính năng cấp thấp hoặc để học rất nhiều tính năng hữu ích trong các lớp trước đó trong mạng Neuron. Nhưng đối với tác vụ X-quang, có thể bạn chỉ có 100 ví dụ. Vì vậy, bạn có rất ít dữ liệu cho vấn đề chẩn đoán X-quang. Có thể bạn chỉ có 100 bản chụp X-quang. Vì vậy, rất nhiều kiến thức bạn học được từ nhận dạng hình ảnh có thể được chuyển giao và có thể thực sự giúp bạn bắt đầu với nhận dạng X-quang, ngay cả khi bạn không có nhiều dữ liệu cho X-quang. Để nhận dạng giọng nói, có thể bạn đã huấn luyện hệ thống nhận dạng giọng nói trên 10.000 giờ dữ liệu. Vì vậy, bạn đã học được rất nhiều về giọng nói của con người nghe như thế nào từ 10.000 giờ dữ liệu. Đó thực sự là rất nhiều. Nhưng đối với phát hiện từ kích hoạt của bạn, có thể bạn chỉ có 1 giờ dữ liệu. Vì vậy, đó không phải là nhiều dữ liệu để phù hợp với nhiều tham số. Vì vậy, trong trường hợp này, rất nhiều điều bạn đã học được về giọng nói của con người nghe như thế nào. Các thành phần của giọng nói con người, v.v. Điều đó có thể thực sự hữu ích để xây dựng một trình phát hiện từ đánh thức tốt mặc dù bạn có một tập dữ liệu tương đối nhỏ hoặc ít nhất là một tập dữ liệu nhỏ hơn nhiều cho tác vụ phát hiện từ đánh thức. Vì vậy, trong cả hai trường hợp này, bạn đang chuyển từ một vấn đề có nhiều dữ liệu sang một vấn đề có tương đối ít dữ liệu. Một trường hợp mà học chuyển giao sẽ không có ý nghĩa là nếu điều ngược lại là đúng. Vì vậy, nếu bạn có 100 hình ảnh để nhận dạng hình ảnh, và bạn có 100 hình ảnh để chẩn đoán X-quang, hoặc thậm chí 1.000 hình ảnh của bạn để chẩn đoán X-quang, người ta sẽ nghĩ về điều đó là để làm tốt việc chẩn đoán X-quang. Giả sử những gì bạn thực sự muốn làm tốt về chẩn đoán X-quang này, có hình ảnh X-quang có giá trị hơn nhiều so với việc có hình ảnh mèo và chó, v.v. Vì vậy, mỗi ví dụ ở đây có giá trị hơn nhiều so với mỗi ví dụ ở đó, ít nhất là cho mục đích xây dựng một hệ thống X-quang tốt. Vì vậy, nếu bạn đã có nhiều dữ liệu hơn cho X-quang, không chắc là việc có 100 hình ảnh về các vật thể ngẫu nhiên của bạn về mèo và chó và ô tô, v.v. sẽ hữu ích đến thế. Bởi vì giá trị của một ví dụ từ tác vụ nhận dạng hình ảnh của bạn về mèo và chó chỉ là ít có giá trị hơn một ví dụ về hình ảnh X-quang cho nhiệm vụ xây dựng một hệ thống X-quang tốt. Vì vậy, đây sẽ là một ví dụ mà việc học chuyển giao có thể không gây hại, nhưng tôi sẽ không mong đợi nó mang lại cho bạn bất kỳ lợi ích đáng kể nào. Và tương tự, nếu bạn xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói trên 10 giờ dữ liệu, và bạn thực sự có 10 giờ hoặc thậm chí nhiều hơn, chẳng hạn 50 giờ dữ liệu để phát hiện từ yếu, có thể có hoặc không có hại, có thể sẽ không hại gì khi bao gồm 10 giờ dữ liệu đó để thực hiện học chuyển giao, nhưng bạn sẽ không mong đợi có được một lợi ích đáng kể. Vì vậy, để tóm tắt, khi nào thì học chuyển giao có ý nghĩa? Nếu bạn đang cố gắng học từ một số tác vụ A và chuyển một số kiến thức sang một số tác vụ B, thì việc học chuyển giao có ý nghĩa khi tác vụ A và B có cùng đầu vào X. Trong ví dụ đầu tiên, A và B đều có hình ảnh làm đầu vào. Trong ví dụ thứ hai, cả hai đều có các đoạn âm thanh làm đầu vào. Nó có xu hướng có ý nghĩa khi bạn có nhiều dữ liệu hơn cho tác vụ A so với tác vụ B. Tất cả điều này là theo giả định rằng những gì bạn thực sự muốn làm tốt là tác vụ B. Và bởi vì dữ liệu cho tác vụ B có giá trị hơn cho tác vụ B, thông thường bạn chỉ cần nhiều dữ liệu hơn cho tác vụ A vì mỗi ví dụ từ tác vụ A chỉ có giá trị ít hơn cho tác vụ B so với mỗi ví dụ cho tác vụ B. Và cuối cùng, việc học chuyển giao sẽ có xu hướng có ý nghĩa hơn nếu bạn nghi ngờ rằng các tính năng cấp thấp từ tác vụ A có thể hữu ích cho việc học tác vụ B.
và trong cả hai ví dụ trước đó, có thể học nhận dạng hình ảnh dạy cho bạn về hình ảnh để giúp chẩn đoán X-quang, và có thể học nhận dạng giọng nói dạy cho bạn về giọng nói của con người để giúp bạn phát hiện từ kích hoạt hoặc từ đánh thức. Vì vậy, để tóm tắt, học chuyển giao có xu hướng hữu ích nhất nếu bạn đang cố gắng làm tốt một số tác vụ B, thường là một vấn đề mà bạn có tương đối ít dữ liệu. Ví dụ trong X-quang, bạn biết đấy, rất khó để có được nhiều bản chụp X-quang để xây dựng một hệ thống chẩn đoán X-quang tốt. Vì vậy, trong trường hợp đó, bạn có thể tìm thấy một tác vụ liên quan nhưng khác, chẳng hạn như nhận dạng hình ảnh, nơi bạn có thể nhận được 1 triệu hình ảnh và học rất nhiều tính năng cấp thấp từ đó, để sau đó bạn có thể cố gắng làm tốt tác vụ B trên tác vụ X-quang của mình mặc dù không có nhiều dữ liệu cho nó. Khi học chuyển giao có ý nghĩa, nó giúp hiệu suất của thuật toán học tập của bạn một cách đáng kể. Nhưng tôi cũng đã thấy đôi khi thấy học chuyển giao được áp dụng trong các trường hợp mà tác vụ A thực sự có ít dữ liệu hơn tác vụ B, và trong những trường hợp đó, bạn không mong đợi thấy nhiều lợi ích. Vì vậy, đó là tất cả cho học chuyển giao, nơi bạn học từ một tác vụ và cố gắng chuyển sang một tác vụ khác. Có một phiên bản học tập khác từ nhiều tác vụ, được gọi là học đa tác vụ. Đó là khi bạn cố gắng học từ nhiều tác vụ cùng một lúc, thay vì học từ một tác vụ, và sau đó tuần tự hoặc sau đó, cố gắng chuyển sang một tác vụ khác. Vì vậy, trong video tiếp theo, hãy thảo luận về học đa tác vụ.